Buổi hẹn tối của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận sau nụ hôn định mệnh nơi họ không còn là bạn diễn mà là hai người đang rung động thật sự. Cảnh cuối cùng của ngày quay kết thúc vào 10 giờ tối. Cả phim trường vẫn còn phảng phất mùi đèn nóng và tiếng bước chân vội vã của ekip thu dọn. Hứa Khải tháo chiếc micro khỏi cổ áo, bước ra ngoài, trong lòng vẫn vang vọng lại khoảnh khắc ấy, nụ hôn định mệnh. Không phải là nụ hôn trong kịch bản, mà là một sự bộc phát của cảm xúc. Khi đạo diễn hô, cắt, cả đoàn phim sững sờ, còn Đàm Tùng Vận chỉ đứng đó, đôi má ửng hồng, mắt long lanh, như đang cố hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Anh không định làm vậy đâu, Hứa Khải từng ấp úng giải thích khi quay xong. Em biết, cô chỉ đáp nhỏ, nhưng trong ánh mắt ấy, không có chút giận dỗi nào, chỉ là một nỗi dao động khó tả. Đêm Thượng Hải hôm đó, trời không lạnh, nhưng gió vẫn khẽ luồn qua từng mái tóc. Trên đường rời phim trường, Hứa Khải đã nhắn tin, nếu em chưa về, anh mời em ăn tối. Không bàn về cảnh quay, xuống đối diện, gọi món, rót nước, không khí nhẹ như hơi thở. Hôm nay, anh xin lỗi vì nụ hôn đó, anh xin lỗi vì hôn em, hay vì để cả đoàn thấy? Cô hỏi, giọng pha chút trêu chọc. Anh xin lỗi vì không kìm được lòng. Câu nói ấy khiến cả không gian như lặng lại. Ngoài cửa sổ, những con tàu du lịch trôi chậm qua, ánh sáng hắt lên khuôn mặt họ, soi rõ từng nhịp cảm xúc đang chuyển động. Cả hai cùng ăn trong yên lặng, thỉnh thoảng, ánh mắt họ vô tình chạm nhau, rồi lại vội lảng đi. Nhưng càng cố tránh, lại càng thấy tim mình đập nhanh hơn. Anh nghĩ mình đang bị cuốn vào vai diễn, cô nói nhỏ, như muốn tự thuyết phục bản thân. Còn anh thì nghĩ, đây không phải vai diễn nữa. Hứa Khải đặt đôi đũa xuống, nhìn thẳng vào cô. Em có nhớ hôm đầu tiên quay không? Lúc đạo diễn bảo anh nắm tay em, anh lúng túng đến mức đổ mồ hôi. Nhớ chứ, anh còn làm lại đến 3 lần. Nhưng từ lần thứ 2, anh biết không phải vì diễn dở, mà vì tim anh đập thật sự. Câu nói nhẹ như gió, nhưng đủ khiến Đàm Tùng Vận cúi đầu, khẽ cười. Anh nói cứ như tỏ tình ấy, nếu đó là tỏ tình, thì anh không định rút lại. Sau bữa ăn, họ cùng ra bờ sông, gió đêm mơn man, thành phố lung linh ánh sáng, không ai nói gì, chỉ lặng im đi cạnh nhau. Đàm Tùng Vận khẽ ngẩng đầu, em từng nghĩ, diễn cảnh hôn là việc khó nhất, vì nó đòi hỏi phải thật, nhưng hôm nay, em mới hiểu, cái khó là làm sao để trái tim mình không thật. Hứa Khải quay sang nhìn, giọng anh khàn đi, vậy bây giờ, em còn muốn giả vờ nữa không? Không biết nữa, cô khẽ cười, chắc là không. Khoảnh khắc ấy, Hứa Khải vươn tay ra, không vội vàng, không ép buộc. Bàn tay anh chạm nhẹ vào tay cô, hơi ấm lan dần. Cô không rút lại, hai người chỉ đứng như thế, giữa dòng người tấp nập, mà như cả thế giới bỗng lặng đi. Đêm ấy, khi chia tay trước cửa khách sạn, Hứa Khải mở lời, ngày mai, chúng ta vẫn là bạn diễn, nhưng nếu có thể, sau khi quay xong, anh muốn mời em đi xem phim, không phải phim của chúng ta, mà là một buổi hẹn thật sự. Đàm Tùng Vận nhìn anh, đôi mắt sáng lấp lánh như ngôi sao nhỏ. Anh muốn xem phim gì cũng được, miễn là có em. Cô khẽ cười, rồi gật đầu, vậy mai gặp. Khi cô quay lưng đi, Hứa Khải đứng lại, nhìn theo bóng dáng nhỏ nhắn ấy biến mất sau cánh cửa kính. Anh biết, từ khoảnh khắc nụ hôn ấy, mọi thứ đã đổi khác, không còn là kịch bản, không còn là lời thoại, mà là thật, một thứ tình cảm nhẹ nhàng, không ồn ào nhưng sâu lắng. Ngày hôm sau, trên mạng lan truyền tấm ảnh mờ chụp hai người đi cùng nhau bên bờ sông. Hashtag thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vấn Đêm Mồn lập tức leo lên top Weibo, phía công ty đều giữ im lặng, fan thì chia làm hai phe, một bên nghi ngờ, một bên gieo hò chúc phúc, nhưng cả hai nhân vật chính đều không nói gì. Trong buổi phỏng vấn hôm ấy, khi phóng viên hỏi Hứa Khải nếu phải dùng một từ để miêu tả bạn diễn của anh Đàm Tùng Vận, anh sẽ nói gì? Anh mỉm cười, không nghĩ ngợi, ấm áp, một từ đơn giản, nhưng khiến cả mạng xã hội dậy sóng. Còn Đàm Tùng Vận, tối đó đăng lên Weibo chỉ 4 chữ, cảm ơn, gió ấm, fan tinh ý nhận ra, gió, chính là biệt danh Hứa Khải từng dùng trong phim. Buổi quay cuối cùng của bộ phim kết thúc trong tiếng vỗ tay vang dội. Khi đạo diễn hô, cắt, Hứa Khải tiến lại gần Đàm Tùng Vận, khẽ nói, sau hôm nay, em vẫn sẽ đi ăn tối với anh chứ? Cô khẽ gật đầu, mỉm cười dịu dàng, nếu anh vẫn còn mang theo tulip, anh cười, ánh mắt sáng lên trong ánh đèn phim trường, anh sẽ mang cả vườn hoa. Đêm ấy, khi thành phố đã ngủ, hai người cùng ngồi trên tầng thượng của khách sạn, đèn neon của Thượng Hải phản chiếu trong đôi mắt họ, không còn thoại, không còn đạo cụ, chỉ có hai trái tim đang học cách nói thật. Một lời chưa kịp thốt ra, nhưng ai cũng hiểu, có lẽ, anh và em, đã không còn là bạn diễn nữa. Anh nói khẽ, cô đáp, chúng ta là hai người đang rung động thật sự. Và dưới bầu trời đêm, giữa hàng ngàn ánh đèn, chỉ có một ngọn sáng nhất, ánh sáng trong đôi mắt họ, hòa làm một. Đêm buông xuống trên thành phố Thượng Hải hoa lệ, những dải đèn neon phản chiếu qua cửa kính quán cà phê nhỏ ven sông Hoàng Phố. Ở góc khuất, nơi ánh sáng chỉ vừa đủ để thấy rõ gương mặt người đối diện, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận ngồi cạnh nhau, không còn là cặp diễn viên hóa thân vào vai tình nhân trong phim, mà là hai con người đang thật sự lắng nghe nhịp đập trái tim mình. Hôm ấy, cả đoàn phim vẫn còn bàn tán về nụ hôn định mệnh,
mà đạo diễn bất ngờ giữ lại trong cảnh quay cuối cùng. Đó không chỉ là một phân đoạn ngọt ngào mà dường như còn là khoảnh khắc mở ra một chương mới trong mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Khi đạo diễn hô cắt, cả trường quay im phăng phắc vài giây, ánh mắt họ vẫn chưa rời nhau, như thể thời gian đã dừng lại, và từ giây phút đó, không ai có thể phủ nhận, giữa họ có một điều gì đó thật hơn cả diễn xuất. Buổi tối hôm ấy, Hứa Khải là người chủ động nhắn tin, tối nay em có rảnh không? Anh biết một nơi có cà phê ngon và nhạc rất nhẹ. Đàm Tùng Vận chần chừ một chút, nhưng rồi cũng gõ lại vài chữ ngắn gọn, được, em tin vào gu của anh. Câu trả lời ấy đủ khiến Hứa Khải mỉm cười suốt chặng đường lái xe đến đón cô. Anh đến đúng giờ, vẫn là phong cách lịch thiệp quen thuộc, sơ mi trắng, áo khoác dài và mùi nước hoa nhẹ thoảng qua gió đêm. Đàm Tùng Vận bước ra từ ký túc xá phim trường, gương mặt không son phấn, tóc buộc nhẹ phía sau, nhưng ánh nhìn ấy, nụ cười ấy, đủ khiến tim Hứa Khải lỡ nhịp. Khi họ ngồi đối diện nhau, câu chuyện ban đầu xoay quanh bộ phim, những cảnh quay chưa hoàn thiện, kế hoạch quảng bá sắp tới, nhưng càng nói, không khí càng trở nên khác lạ. Hứa Khải đặt tách cà phê xuống, ánh mắt anh dịu lại, giọng trầm ấm hơn, em có biết không, hôm ấy, cảnh hôn đó không nằm trong kịch bản gốc. Đàm Tùng Vận hơi giật mình, thật sao? Nhưng đạo diễn bảo giữ lại mà. Phải, vì đạo diễn nói khoảnh khắc đó là thật nhất. Hứa Khải mỉm cười, anh cũng thấy thế. Đàm Tùng Vận cúi đầu, đôi má khẽ ửng hồng, cô không biết nên trả lời thế nào, nhưng cảm nhận được ánh mắt anh vẫn dõi theo, dịu dàng mà chân thành. Giữa họ bỗng có một khoảng lặng đầy ngọt ngào, nơi không cần lời nói, chỉ có sự thấu hiểu. Ngoài cửa sổ, mưa bắt đầu rơi lất phất. Hứa Khải đứng dậy, đưa tay ra, đi thôi, anh muốn cho em xem một thứ. Cô ngạc nhiên nhưng vẫn để anh nắm tay dẫn đi. Họ đi dọc theo con đường lát đá ven sông, nơi ánh đèn phản chiếu lên mặt nước. Hứa Khải dừng lại, chỉ tay về phía cầu ánh trăng nơi những cặp đôi vẫn thường treo ổ khóa tình yêu. Anh từng nghĩ, nếu có một ngày mình gặp được người khiến anh thật sự rung động, anh sẽ dắt cô ấy đến đây. Đàm Tùng Vận khẽ hỏi, vậy hôm nay anh dắt ai đến? Anh nhìn cô, ánh mắt nghiêm túc nhưng tràn đầy ấm áp, là em. Khoảnh khắc ấy, gió như dừng lại, tiếng mưa rơi hòa cùng nhịp tim của hai người trẻ, tạo nên bản nhạc nhẹ nhàng và lãng mạn đến khó tả. Đàm Tùng Vận không nói gì, chỉ khẽ nở nụ cười mà Hứa Khải từng nói rằng, khi em cười, cả thế giới của anh sáng lên. Anh lấy từ túi áo ra hai ổ khóa nhỏ, một cho anh, một cho em. Nếu em không tin vào duyên phận, thì hãy tin vào giây phút này. Họ cùng nhau treo ổ khóa lên thành cầu, rồi cùng ném chìa xuống sông. Một khoảnh khắc nhỏ bé, nhưng đối với họ đó là lời hứa không cần thề thốt, chỉ cần nhìn nhau là đủ. Sau đó, Hứa Khải đưa cô về khách sạn. Trước khi chia tay, anh nói nhỏ, từ nay, anh không muốn chỉ là bạn diễn nữa, anh muốn trở thành người khiến em cười mỗi sáng, và là người em tìm đến khi mệt mỏi. Đàm Tùng Vận không trả lời ngay, chỉ nhìn anh thật lâu, rồi nhẹ gật đầu. Em sẽ nhớ câu nói đó. Từ hôm ấy, mỗi khi họ xuất hiện cùng nhau trước ống kính, ánh mắt, nụ cười, từng cử chỉ đều trở nên ngọt ngào và tự nhiên đến lạ. Dù chưa từng công khai, nhưng người hâm mộ đều cảm nhận được thứ năng lượng đặc biệt lan tỏa giữa hai người. Phía sau sân khấu, họ không còn gọi nhau là anh Khải và Đàm tỷ như trước, mà đơn giản là Khải và Vận, hai cái tên cất lên nhẹ như gió nhưng tràn chứa tình cảm. Nhiều người vẫn nói, tình yêu trong showbiz chỉ là ảo mộng, nhưng khi nhìn vào ánh mắt của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận và nụ cười dịu dàng mà cô đáp lại, có lẽ ai cũng sẽ tin rằng có những điều thật sự không thể diễn được, bởi đó là cảm xúc đến từ con tim. Và đêm hôm ấy, dưới ánh đèn Thượng Hải mờ ảo, hai con người ấy đã bước vào một hành trình mới, nơi họ không còn là nhân vật trong kịch bản mà là chính mình, với trái tim đang cùng chung nhịp đập.